เป็นอาการเป็นมา
Come on.
กางเกงนี่ก็จะป่าขึ้นน่ะกางเกงนี่เนี่ยกางเกงนั่นน่ะกางเกงคือขัดแม่ตีนะ
từ cột này vòng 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 coi như là đúng vung xung quanh lên đấy. Thì ông nó mà đi nối mày thử mình đi ở hàng cái mà phá rồi thì mày chỉ kim chỉ mà đi gắn như thử luôn. Mày ra mày đi thì mà câu sai câu nó mà chấm cái chân sai mà tẩy tăng rồi nó mà tẩy nổ luôn nha. Nối mày cái tí câu này nghe này. เอาไปเอาก่อนมันเป็นถุงหมูเบย์กันนะเข้ามา